Có những thứ, mình chỉ cần cúi xuống là nhặt được. Nhưng cũng có những thứ, mình cúi xuống rất nhiều lần, vẫn không nhặt nổi. Sáng hôm đó, tôi đến Hồ Trị An để ngắm cảnh và chụp chim. Đến lúc ra về, thứ khiến tôi nặng lòng nhất lại không phải là những túi ni lông và rác nằm ven bờ, mà chính là sự bực bội trong chính lòng mình. Video này không phải để nói về môi trường, cũng không phải để trách những người đã xả rác. Đây chỉ là câu chuyện về một buổi sáng rất bình thường. Một buổi sáng tôi nhìn thấy Hồ Trị An đang cạn nước. Nhìn thấy những con chim vẫn bình yên bay lượn. Nhìn thấy một cặp vợ chồng vẫn lặng lẽ mưu sinh. Và cuối cùng lại nhìn thấy chính mình. Có một câu hỏi đã theo tôi suốt từ lúc cúi xuống nhặt mẩu rác đầu tiên cho đến khi rời khỏi hồ. Nếu ngày hôm đó không có một cọng rác nào ở ven hồ, liệu lòng tôi có thật sự bình yên không? Tôi đến Hồ Trị An khi mặt trời vừa nhô lên khỏi những hàng cây phía xa. Không khí còn mát. Mặt đường vẫn còn đọng hơi sương. Gió từ mặt hồ thổi lên mang theo một mùi rất đặc trưng của nước, của cỏ dại và của đất vừa được phơi ra sau nhiều ngày nước rút. Tôi tắt máy xe. Đứng yên vài giây. Buổi sáng ở đây yên đến mức có thể nghe rõ tiếng chim gọi nhau từ phía bên kia mặt hồ. Xa xa, một đôi vợ chồng chở nhau trên chiếc xe máy cũ. Chiếc xe chạy chậm xuống sát mép nước. Hai người không nói nhiều. Người chồng kéo chiếc thuyền gỗ. Người vợ lặng lẽ cầm mái chèo, rồi phụ đẩy. Không ai ra hiệu. Không ai nhắc ai. Mọi động tác diễn ra tự nhiên như thể họ đã cùng nhau lặp lại buổi sáng này suốt rất nhiều năm. Bạn có thấy cảnh đẹp không? Tôi đưa máy lên quay. Không phải vì cảnh đó đẹp, mà vì tôi thích cảm giác của hai con người đang cùng làm một việc, không cần nói quá nhiều. Đi thêm một đoạn. Tôi thấy hai người đàn ông đang ngồi câu cá. Họ vừa thả cần, vừa cười với nhau điều gì đó. Không vội vàng. Cũng không có vẻ gì là lo hôm nay cá có cắn câu hay không. Ở gần đó hơn, một người đàn ông đang đứng giữa phần nước cạn, chậm rãi gỡ từng mắt lưới. Mỗi động tác đều chậm, đều quen thuộc, đều giống như nhịp thở. Tôi lại giơ máy lên. Những con người này có lẽ không biết họ vừa bước vào câu chuyện của một người xa lạ. Hai con chó từ đâu chạy đến. Chúng đuổi nhau dọc theo mép nước. Lúc thì lao xuống bãi bùn. Lúc thì nhảy lên bờ. Có lúc cả hai cùng đứng khựng lại nhìn đàn chim bay ngang đầu rồi lại tiếp tục rượt đuổi như chẳng có chuyện gì xảy ra. Tôi bật cười. Tự nhiên thấy ghen tị với sự vô tư của chúng. Đi thêm vài bước nữa. Tôi nhìn thấy 7 tổ chim. Chúng nằm trên một cái cây đứng lẻ loi giữa lòng hồ. 7 chiếc tổ nhỏ. Lặng lẽ. Đong đưa rất nhẹ theo gió, tôi dừng lại khá lâu. Trong đầu chợt hiện lên một ý nghĩ rất lạ. Đó là nhà của chúng. Không phải một ngôi nhà đẹp. Không phải một nơi chắc chắn. Chỉ là một vài cành cây đan vào nhau. Nhưng có lẽ chỉ cần vậy là đủ. Đúng lúc ấy, tôi mới để ý đến mặt hồ. Nước đã rút rất xa. Xa hơn rất nhiều so với lần tôi đến trước. Những khoảng đất vốn nằm dưới đáy hồ giờ lộ ra thành từng mảng lớn. Có chỗ nứt nẻ. Có chỗ chỉ còn lớp bùn đen. Có chỗ cỏ dại đã bắt đầu mọc lên. Một cái hồ cũng có lúc đầy. Có lúc cạn. Con người chắc cũng vậy. Có những ngày trong lòng mình đầy ắp sự bao dung. Cũng có những ngày chỉ cần một chuyện rất nhỏ cũng đủ làm lòng mình khô đi rất nhanh. Tôi còn đang mãi nhìn mặt nước thì ánh mắt chợt dừng lại ở một thứ hoàn toàn khác. Một chiếc bao ni lông mắc vào bụi cỏ. Rồi thêm một cái chai nhựa. Một đôi dép cũ. Một mảnh xốp. Một chiếc hộp cơm dùng một lần. Tôi nhìn rộng hơn. Rác không nằm ở một chỗ.
Nó nằm khắp nơi, len giữa những bụi cỏ, mắc trên cành cây, nửa chìm nửa nổi. Có những thứ chắc đã nằm ở đó từ rất lâu. Cũng có những thứ nhìn là biết mới bị nước đánh dạt vào. Tôi cảm thấy một luồng khó chịu chạy ngang trong người. Không mạnh, nhưng đủ để làm lồng ngực mình nặng xuống. Trong đầu tôi bắt đầu xuất hiện những câu quen thuộc. Sao người ta có thể vứt rác như thế này? Đẹp thế này mà cũng nỡ. Ý thức để ở đâu? Tôi không nói ra. Chỉ nghĩ. Rồi cúi xuống. Nhặt cái bao ni lông. Sau đó là cái chai nhựa. Rồi thêm một mảnh xốp nữa. Tôi bỏ tất cả vào chiếc túi mang theo. Một lúc sau, tôi ngẩng đầu lên. Trước mặt tôi rác vẫn còn nguyên. Gió vẫn thổi. Chim vẫn bay. Đôi vợ chồng đánh cá vẫn đang chậm rãi chèo thuyền ra xa. Hai con chó vẫn đùa nghịch như chẳng hề biết bên cạnh mình có bao nhiêu rác. Chỉ có tôi là thấy trong lòng mình bắt đầu nặng hơn lúc mới đến. Tôi đứng im. Nhìn chiếc túi rác trên tay. Rồi nhìn cả mặt hồ rộng trước mặt. Một câu hỏi rất nhỏ xuất hiện. Nhưng càng lúc càng lớn. Rốt cuộc điều khiến mình khó chịu nhất sáng nay là rác nằm bên hồ hay là một thứ gì khác đang nằm trong chính lòng mình? Tôi không nhặt nữa. Không phải vì hết sức, mà vì bỗng nhiên tôi thấy mình cần ngồi xuống. Tôi ngồi ngay trên một gốc đất nhô ra giữa lòng hồ. Chiếc túi rác đặt cạnh chân. Máy quay vẫn nằm trên ba lô. Tôi không buồn cầm lên. Có những khoảnh khắc, nếu vội vàng đưa ống kính ra, mình sẽ đánh mất điều quan trọng nhất. Gió vẫn thổi. Những ngọn cỏ khô nghiêng về một phía rồi lại bật trở lại. Tôi nhìn theo chiếc thuyền của hai vợ chồng lúc nãy. Họ đã ra xa hơn, nhỏ dần, rồi chỉ còn là hai cái bóng giữa mặt hồ rộng. Không ai ngoái đầu nhìn bờ. Không ai bận tâm ở đây có bao nhiêu rác. Họ chỉ chăm chú vào việc mình đang làm. Ở phía bên kia, hai người đàn ông vẫn ngồi câu cá. Họ vẫn cười. Một trong hai người vừa kéo cần lên. Không có cá. Ông chỉ cười, móc lại mồi rồi thả xuống lần nữa. Nhẹ như thể chẳng có gì đáng để khó chịu. Hai con chó vẫn chạy. Đàn chim vẫn bay. 7 chiếc tổ chim vẫn đung đưa trên cành cây khô. Chẳng có thứ gì thay đổi. Chỉ có lòng tôi. Tôi nhìn xuống chiếc túi rác. Mới chỉ đầy khoảng 1/3. Tôi nhìn ra mặt hồ. Rác vẫn còn rất nhiều. Đột nhiên tôi thấy việc mình đang làm trở nên rất nhỏ. Bạn có nghĩ vậy không? Lúc đó, tôi thấy việc này nhỏ đến mức gần như vô nghĩa. Một buổi sáng, một người, một chiếc túi, thì có thể thay đổi được gì? Ý nghĩ đó vừa xuất hiện, lập tức kéo theo một cảm giác nặng nề hơn. Tôi không còn biết mình đang buồn vì rác, hay vì sự bất lực của chính mình. Có một cơn gió mạnh hơn thổi qua. Một chiếc túi ni lông mắc trên bụi cỏ bật tung lên, bay một đoạn rồi lại rơi xuống. Tôi chỉ lặng lẽ nhìn theo, không chạy đến nhặt, chỉ nhìn. Lần đầu tiên trong buổi sáng hôm ấy, tôi không nhìn cái hồ. Tôi bắt đầu nhìn vào chính mình. Tôi tự hỏi, mình đang giận ai? Thoạt đầu, câu trả lời rất rõ ràng. Tôi giận những người đã xả rác. Giận sự vô ý thức. Giận cái cách người ta tận hưởng một nơi rất đẹp rồi bỏ lại phía sau tất cả. Nhưng nếu thật sự chỉ giận họ thì tại sao sau gần 1 giờ nhặt rác, lòng tôi vẫn không nhẹ hơn? Đáng lẽ là một việc tốt phải thấy vui. Đằng này, tôi lại thấy mệt. Có phải vì tôi nhặt chưa đủ? Hay vì thứ đang đè nặng trong lòng vốn không nằm dưới đất? Tôi cúi xuống nhìn đôi bàn tay mình. Những ngón tay còn dính bùn. Một ít nước hồ. Vài sợi cỏ khô. Tôi vừa dùng chính đôi tay này để nhặt rất nhiều thứ. Nhưng hình như có một thứ tôi chưa hề động đến. Đó là sự phán xét.
Tôi nhặt một cái chai. Nhưng trong đầu lại nhặt thêm một suy nghĩ. Người nào thiếu ý thức thế? Tôi nhặt một cái bao ni lông. Rồi lại nhặt thêm một lời trách móc. Tôi nhặt một mảnh xốp. Lại nhặt thêm một chút bực bội. Cứ như vậy chiếc túi trên tay thì nặng lên vì rác. Còn lòng tôi nặng lên vì những điều mình tự giữ lấy. Tôi bỗng bật cười. Một nụ cười rất nhẹ. Thì ra, có khi mình đang dọn sạch mặt đất, nhưng lại âm thầm làm bừa bộn tâm mình. Tôi lại nhìn ra mặt hồ. Nước rút rất sâu. Những khoảng bùn vốn nằm dưới đáy giờ hiện ra rõ mồn một. Lúc nước đầy không ai nhìn thấy chúng. Chỉ khi nước cạn mọi thứ mới lộ ra. Tôi chợt thấy mình cũng giống cái hồ ấy. Có những ngày công việc thuận lợi. Gia đình bình yên. Sức khỏe tốt. Lòng mình đầy như nước. Mình dễ cười. Dễ tha thứ. Dễ bao dung. Nhưng chỉ cần gặp vài chuyện không vừa ý, nước trong lòng bắt đầu rút xuống. Một câu hỏi khác lại đến. Nếu hôm nay mặt hồ đầy nước, liệu tôi có còn nhìn thấy đống rác này không? Có thể là không. Nhưng nếu trong lòng tôi đầy sự bao dung, liệu tôi có còn nhìn mọi người bằng ánh mắt nặng nề như lúc nãy không? Câu hỏi ấy làm tôi im lặng rất lâu. Tôi nhìn chiếc túi rác, rồi nhìn mặt hồ. Tự nhiên tôi không còn muốn hỏi, ai đã làm nơi này bẩn. Tôi chỉ còn muốn hỏi, tại sao lòng mình lại dễ bẩn đến vậy? Chỉ cần một buổi sáng, chỉ cần vài chiếc túi ni lông, chỉ cần vài hành động của những người mình không hề quen biết. Thế là sự bình yên trong mình đã biến mất. Nếu sự bình yên ấy dễ mất như vậy, thì có thật nó từng là của mình không? Hay lâu nay, mình chỉ đang vay mượn nó từ hoàn cảnh? Khi mọi thứ đẹp, mình bình yên. Khi mọi thứ không như ý, mình nổi sóng. Nếu vậy, người điều khiển cảm xúc của mình chưa bao giờ là mình cả, mà là hoàn cảnh, là người khác, là những điều xảy ra bên ngoài. Nghĩ đến đó, tôi thấy sống lưng mình lạnh đi. Bao nhiêu năm nay, tôi vẫn nghĩ mình là người sống khá bình thản. Nhưng chỉ một bãi rác ven hồ đã làm lộ ra điều ngược lại. Tôi không đến Hồ Trị An để được ai công nhận. Cũng không phải để quay một video đẹp. Có lẽ, tôi được đưa đến đây để nhìn thấy một điều mà ở nhà tôi không nhìn thấy. Rằng, thứ cần được dọn dẹp đầu tiên không phải là bờ hồ, mà là nơi mà mỗi ý nghĩ vừa sinh ra, đều chọn ở lại. Tôi hít một hơi thật sâu. Lần đầu tiên kể từ khi đến hồ, tôi không còn thấy mình đang đối đầu với đống rác trước mặt nữa. Tôi chỉ thấy mình đang học cách cúi xuống, không phải để nhặt thứ nằm dưới chân, mà để nhặt lại sự bình yên mà chính mình vừa đánh rơi. Tôi đứng dậy. Chiếc túi rác trên tay đã nặng hơn lúc đầu. Nhưng kỳ lạ là lòng tôi lại nhẹ hơn. Tôi đi chậm dọc theo mép hồ. Lần này tôi không còn nhìn thấy rác trước tiên nữa. Tôi lại nhìn thấy những con người mình đã gặp từ sáng. Chiếc thuyền của hai vợ chồng đánh cá giờ chỉ còn là một chấm nhỏ giữa mặt hồ. Họ vẫn miệt mài thả lưới. Mặt hồ hôm nay không đẹp hơn vì có họ. Nhưng họ cũng không vì thế mà thôi mưu sinh. Họ không đứng trách nước hồ đang cạn. Không trách cá hôm nay ít. Không trách người khác đã làm nơi này bẩn đi. Họ chỉ lặng lẽ làm điều mình cần làm. Tôi chợt nghĩ, có lẽ hạnh phúc của họ không đến từ việc cuộc sống hoàn hảo, mà đến từ việc họ không dành cả ngày để chống lại những điều mình không thể thay đổi. Hai người đàn ông câu cá vẫn ngồi đó. Có lúc kéo cần lên. Không có cá. Rồi lại cắm mồi. Lại thả xuống. Không cáu gắt. Không bỏ cuộc. Tôi tự hỏi, nếu là mình trong công việc, mình có bình thản được như vậy không? Hay chỉ cần một email không vừa ý, một lời nói thiếu thiện cảm, một dự án không như mong đợi?
là cả ngày hôm đó mình mang theo một cục nặng trong lòng. Tôi nhìn hai con chó. Chúng vẫn chạy, vẫn cắn đùa nhau, vẫn hít ngửi từng bụi cỏ, vẫn vui vẻ với buổi sáng của mình. Chúng đâu biết dưới chân mình là rác. Hay có lẽ chúng biết. Nhưng chúng không để rác quyết định tâm trạng của mình. Con người thì khác. Chúng ta rất dễ trao quyền điều khiển cảm xúc của mình cho những thứ ở bên ngoài. Một câu nói, một ánh mắt, một bình luận trên mạng, một người cư xử không đúng, một con đường đông, một chiếc xe tạt đầu, một bãi rác ven hồ. Mỗi ngày, có biết bao nhiêu chuyện nhỏ xảy ra. Nếu chuyện nào cũng được phép bước vào lòng mình thì chẳng mấy chốc, trong đó sẽ không còn chỗ cho sự bình yên nữa. Có lẽ mỗi người đều có một bãi rác của riêng mình. Bạn có nghĩ vậy không? Có người đứng trước sự vô tâm của người khác. Có người đứng trước bệnh tật. Có người đứng trước áp lực kiếm sống. Có người đứng trước những mâu thuẫn trong gia đình. Có người đứng trước sự phản bội. Có người đứng trước những điều bất công. Không ai tránh được. Nhưng điều làm chúng ta mệt mỏi nhất đôi khi không phải hoàn cảnh, mà là việc mình cứ cố mang hoàn cảnh ấy về chất đầy trong lòng. Tôi quay trở lại chỗ cái cây có 7 tổ chim. Mặt trời đã lên cao hơn. Ánh nắng chiếu nghiêng qua những cành cây khô. 7 chiếc tổ vẫn ở đó. Không đẹp theo cách của những bức ảnh trên mạng. Nhưng bình yên. Một con chim từ xa bay về. Đầu xuống mép tổ. Rồi mất hút vào bên trong. Một lúc sau, nó lại bay đi. Mọi thứ diễn ra rất tự nhiên. Không có gì vội. Không có gì phô bày. Tôi đứng nhìn rất lâu. Bỗng nhiên tôi hiểu, con chim không dành cả ngày để than phiền vì cái cây. Nó cũng không bỏ tổ vì nước hồ đang cạn. Nó chỉ chăm sóc nơi mình đang sống. Lặng lẽ. Mỗi ngày, tôi cúi xuống, nhặt thêm vài mẩu rác còn nằm ngay dưới chân. Không còn vì bực bội. Không còn vì muốn chứng minh điều gì. Cũng không phải vì nghĩ mình sẽ làm sạch được cả cái hồ. Chỉ vì, ngay lúc ấy, đó là việc mình có thể làm. Tôi chợt thấy, hóa ra bình yên không đến sau khi mọi thứ xung quanh trở nên sạch sẽ. Bình yên đến vào khoảnh khắc mình thôi bắt thế giới phải thay đổi theo ý mình. Có những điều mình làm được, có những điều mình không làm được. Nếu cứ cố ôm lấy tất cả, sớm muộn gì lòng mình cũng sẽ kiệt sức. Chiếc túi rác vẫn còn trên tay. Ven hồ vẫn còn rất nhiều rác. Nhưng trong lòng tôi, có một thứ đã ít đi. Ít oán trách hơn. Ít phán xét hơn. Ít muốn bắt người khác phải giống mình hơn. Và có lẽ, chính lúc đó, tôi mới thật sự nhặt được điều mình đến đây để tìm. Rác ngoài hồ, có thể cần rất nhiều người cùng cúi xuống mới nhặt hết. Nhưng rác trong lòng, mỗi người chỉ có thể tự mình cúi xuống nhặt nó. Có lẽ, điều làm một con người trở nên nhẹ nhõm không phải là sống ở một thế giới không còn rác, không còn điều trái ý, mà là dù đi qua rất nhiều điều không như ý, vẫn giữ được một khoảng trong lòng đủ sạch để sự bình yên có thể ở lại. Rác ngoài hồ, một người cũng có thể nhặt được vài chiếc, nhưng rác trong lòng, chỉ chính mình mới biết khi nào cần cúi xuống. Trên đường về, tôi không còn nghĩ nhiều đến những túi ni lông nữa. Tôi chỉ nhớ mãi hình ảnh 7 tổ chim lặng lẽ trên cái cây khô giữa lòng hồ. Chúng nhắc tôi rằng, một nơi bình yên không phải là nơi không có giông gió, mà là nơi mình vẫn biết quay về, dù thế giới ngoài kia có đổi thay thế nào. Nếu một ngày nào đó bạn cũng đứng trước một bãi rác của riêng mình, đừng vội hỏi ai đã tạo ra nó. Hãy thử dành cho mình một chút im lặng trong tâm. Biết đâu, câu trả lời bạn tìm kiếm không nằm ở những gì đang ở trước mắt, mà nằm ở điều đang diễn ra trong chính lòng mình. Nếu câu chuyện này gợi cho bạn một điều gì đó, mình rất muốn đọc câu chuyện của bạn ở phần bình luận. Không phải để xem ai đúng, ai sai, chỉ là để biết rằng, trên hành trình học cách dọn dẹp nội tâm của mình, chúng ta không hề đi một mình. Cảm ơn bạn đã xem video.
Hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.